Hello, xin chào tất cả các bạn đã quay trở lại với kênh của Văn Hóng Lazada. Và ngày nay thì mình sẽ chia sẻ với anh em một cái sửa chữa mà chúng ta rất hay gặp phải đối với các bạn đi xe máy. Ví dụ như mình có một cái gương xe máy như này, đây. Và anh em nghe thấy không? Đó, tiếng lạch cạch ở trong gương này thì không phải là do cái bùn cát nó rơi ở trong gương này đâu, mà là chúng ta bị cái ốc này. Cái ốc này mà nó có một cái đai ốc như này. Đây. Nó có một cái đai ốc như này. Nó chính là cái điểm giữa của cái ốc này vào đây. Và thường khi mà anh em tháo này ra rất hay bị rơi mất cái đai này ra này. Và không thể nào lắp được vào cái, tại vì nó có cái gờ ở trong này, kìa chúng ta tháo cả cái này ra thì vẫn không thể nào lắp được. Tối nay mình sẽ chia sẻ anh em một cái mẹo để có thể sửa được cái lỗi này. Ok. Rồi việc đầu tiên là chúng ta sẽ phải tháo đi ra. Mình cần tháo đi ra thì anh em ạ, tháo cái này thì chắc là cũng nhiều anh em biết cách tháo này rồi. Này thì đơn giản, một là anh em dùng máy khò. Đấy. Hai là chúng ta dùng nước nóng. Nhưng phải mở này ra đã. Đây có con ốc này. Nó có cái đai ở chỗ này. Đấy. Đun nước nóng. Đấy, làm một bình nước sôi này để tháo cái mặt gương này. Cái này cũng áp dụng chung lý mà khi anh em thay cái mặt gương này so với cái củ này nhá. Đó. Tương tự là mình sẽ tháo cái này ra trước. Đó. Chúng ta không cần phải đun nước sôi hoàn toàn đâu. Các bạn đun nước ấm là được. Đấy, các bạn đổ cho mình vào cái mặt nhựa này. Đấy. Chỉ cần đổ vào cái phần tiếp xúc của nó thôi. Hoặc là dùng máy khò. Đó. Máy khò chúng ta không phải dùng cái nước sôi như này. Đó. Rồi mình ngâm vào trong này. Đấy. Ngâm vào đây tầm một lúc. Đây các bạn đảo cho mình như này nhá. Mình đổ hết cái phần nước nóng như này. Rồi nó còn nước nóng này. Còn em tháo là bỏng đấy. Đó. Bây giờ nhá, sẽ cho cái chân vào đây. Mình nó rút mắt. Đó, nó ra. Rồi, như vậy mình đã tháo được cái phần củ này. Cái này giống như là chúng ta đi thay gương thôi. Đó. Mình sẽ để một cái rẻ ở đây nhá. Đấy anh em thấy không? Vẫn còn cái mặt ốc này. Nếu mà lắc khéo thì nó sẽ văng được ra ngoài đấy. Khó quá. Rồi, tiếp theo anh em kiếm cho mình một cái ốc này. Một cái ốc dài như này. Quan trọng là kiếm một cái ốc dài hoặc là một cái tô vít đầu nhỏ. Đó. Hoặc là kiếm một cái tô vít đầu nhỏ như này. Đây. Một là cái ốc này, hai cái này. Cho anh em lấy cho mình cùng 5 châm. Cố gắng được kịp có được 5 châm vĩnh cửu ấy. Đó. Đây, có một cùng 5 châm đây này. Đây, có một cùng 5 châm này nó dính rất chắc luôn. Đây. Cái cung 5 châm này mình có thể mua nhé, hoặc là nhặt kiếm rồi đấy. Rồi anh em đặt cho mình vào cái ốc này. Tháo cái ốc này ra trước này. Đó. Đây cái làm thấy nhá, anh em đặt như này cho mình. Đó. Đặt vào ốc này. Sau đó anh em đút con ốc qua đây. Một là chúng ta xoắn. Đấy. Xoắn nó sâu xuống dưới như này. Rồi các em lắc ốc. Đấy.
để làm sao cái đai ốc này nó sẽ bị hút vào cái nam châm này. Đó. Đấy, mình dính đỉnh chân đỉnh nha. Còn anh em mình dùng luôn cái này. Đây mình dùng luôn cái tua vít này cũng được. Chọc qua lỗ này. Đấy. Có một cách để lấy con ốc này ra này. Anh em cho cái đầu này vào đây. Chúng ta lắc lắc. Đấy, nó sẽ dính vào đây. Lấy con ốc của nó đây. Đây là cách lấy con ốc ra. Nhưng mục đích của chúng ta không phải là lấy con ốc này ra, mà là con ốc này chúng ta sẽ phải làm sao cho cố định vào được cái này. Đấy. Đấy, cố định làm sao cho nó vào được cái mặt này quan trọng này. Đó. Đấy, làm sao con ốc này nó vào được cái cô hõng này của nó này. Đấy mới là cái câu chuyện. Rồi, ở đây thì mình đã gắp nó rồi. Có một cách nữa dễ hơn, tức là anh em cứ thả cái nam châm vào cái đầu cái này. Đấy. Thì khi mà cái ốc này nó sẽ dính ở cái này, nó dính đây, mình sẽ minh họa này. Thì nó sẽ dính kiểu như này. Đó. Ở trong này nhá, đây mình đính rồi này, nó sẽ dính là như này. Đó. Thì khi các bạn kéo lên thì nó sẽ ăn vào cái gờ này, và cái ốc này nó sẽ rơi xuống, và rơi xuống nó sẽ nằm ở đây. Rồi các bạn mình sẽ dùng một cái đèn. Đấy, các bạn đâm làm sao để cho nó sẽ hơi chéo này nhá, anh em nhìn cái bóng ốc này. Đấy, mình đè, mình phải bắt buộc mình dùng cái ốc dài này, còn cái ốc ngắn này không ấy được nhá. Ốc dài này thì nó sẽ đâm vào đây. Giờ mình vặn này, trong này không còn anh em không nghe lọc sọc nữa, và nó rất chắc luôn. Đó. Rồi sau đó thì mình sẽ tháo này ra, mình kéo mạnh vào đây. Các bạn kéo mạnh, kéo ngược cái ốc lạnh này về phía này. Đấy, kéo mạnh vào để sao cho ép cái ốc nó rơi vào cái gen này. Đó. Đấy, ốc nó rất chắc nhá. Rồi, và sau đó chúng ta đâm cái ốc này vào. Đây mình sẽ đâm cái ốc của nguyên của sau xe vào. Đấy. Rồi. Đó. Đó là cách làm. Còn bây giờ muốn cho cái này vào thì anh em lại sẽ phải đun nước nóng nhá. Công việc tiếp theo là anh em lắp lại cái này vào đây. Mình mà không tháo cái này ra thì sẽ không nhìn thấy cái khe ánh sáng trong này. Rồi, cái này các bạn nới ra một chút nhé. Nới ra một chút. Nới vừa thôi, tại vì nếu nới nhiều quá thì chủ yếu con ngâm cái mặt lỗ của nó thôi. Đây, để nghiêng này cho nó nhanh nóng này. Rồi, sau khoảng một lúc rồi. Rồi, mình sẽ để lót lên cái này. Rồi. Nên vẫn hơi chặt. Rồi, vào rồi. Bây giờ chúng ta siết luôn ốc này nhá. Để siết con ốc mặt này. Đấy. Cái tác dụng của cái con ốc này cũng như cái đai này, đó chính là cái phần mà chúng ta chỉnh cái này. Nếu anh em mà không siết được cái ốc này thì cái này nó sẽ bị dơ, nó sẽ lồng tòng như này.
Đó. Đấy, thì mình sẽ siết chặt vào là được. Đấy. Cái này chúng ta sẽ không, nó sẽ rất chắc cái này, đi nó sẽ không bị lung lay nữa. Đó, chứ là con ốc rồi nó hết sức quan trọng. Xong rồi. Và trong video ngày hôm nay thì mình đã hướng dẫn anh em cách mình có thể là tháo cái ốc ở phần này. Đó, ở cái phần này. Đó, bằng những cái dụng cụ đơn giản. Đó là một con vít dài, một cái nam châm và cái bình nước sôi thôi là mình có thể là sửa được cái lỗ này. Cái này thường là do anh em khi mà chúng ta tháo cái này ra này, tháo cái củ ra, thay cái mặt này bị vỡ, mình thay cái mặt khác vào ấy. Thường là khi chúng ta nới này nó rất hay bị nó long cái này ra nhá. Đó, cái này thường mọi người sẽ làm vứt cái củ ấy đi thay củ mới. Đó. Rất là đáng tiếc. Rồi, chúc các bạn thành công. Ok, xin chào, gặp lại.